Chào các bạn, hôm nay đúng ra mình phải ngồi làm cái video chỉ các bạn cách tính đam của The First Descendant. Nhưng mà sáng ngồi dậy coi Reddit thì thấy cái build này của Kyle. Như các bạn đã thấy thì cái build này nó one shot mọi boss. Rồi, cái build này thì mình sẽ chứng nhận cụ thể các bạn phải build như thế nào để làm được như vậy. Rồi đầu tiên là build của Kyle thì các bạn dồn càng nhiều shield vào càng tốt. Ở đây mình có 3 cái mod shield là Increase Shield, HP Conversion, mở ngoặc shield và Amplification Control. Hai cái mod trên này là chủ yếu là để mình tăng thêm xíu máu với lại tăng thêm thủ và để sống cho tới khi mà mình chạm vào được con boss thôi. Rồi, ngoài ra thì mình còn phải gắn thêm mấy cái module tăng shield giống như là mấy cái max shield giống như vậy. Cái này mình để max HP tại vì mình chưa có cái nào max shield chỗ này hết. Cái này cũng max shield và cái processor của bạn thì có thể nó sẽ có hai cái dòng shield. Với lại nếu mà có thể thì các bạn phải sử dụng hai mảnh của cái set Bravery. Thì hai mảnh này nó sẽ cho bạn 11 shield, 11% max shield nữa. Reactor thì còn về reactor thì các bạn sử dụng reactor nào cũng không quan trọng, chủ yếu là các bạn lấy cho mình hai cái dòng nhỏ ở dưới là non attribute skill power boost với lại tech skill power boost. Thì cái này nó sẽ tăng 20% cho đam của Kyle cho mỗi dòng. Rồi một điều nữa là nếu mà các bạn sử dụng Secret Garden á thì các bạn có thể hồi lại năng lượng của Kyle bằng cái nội tại của nó là sử dụng Dimension Skill. Nó sẽ cho các bạn 30% cơ hội để hồi lại 10% thanh năng lượng của Kyle. Thì cái này là các bạn sẽ thể sử dụng chiêu 2 rồi tắt mở nó liên tục để lấy lại 10% năng lượng. Nhưng mà với 30% cơ hội gì thôi thì mình thấy nó hơi ít. Thành ra trong video mình không có xài cái này. Rồi, bây giờ thì qua cây súng. Cây súng này thì các bạn chỉ cần một cây súng máy có khả năng xài Mental Focus và một cái mod nguyên tố nào bất kỳ, và ít nhất nó phải có 150 viên. Thì ở đây cây timer này của mình nó chỉ có 100 viên thôi, bởi vì mình phải bỏ thêm vô hai cái Maximize Weight Balance với lại Expanded Weapon Charge để nó có hơn 150 viên. Thì có hơn 150 viên để làm gì? Để lấy đủ 150 stack của cái Mental Focus này. Thì lúc mà bạn đánh boss thì cái Mental Focus nó sẽ tăng đam luôn cho cả cái chiêu 4 của Kyle, là tại vì nó đang bị bug á. Nói thẳng ra là nó đang bị bug á, bởi vì mình phải làm gấp cái video này trước. Nếu không thôi là mấy ngày nữa là Nexon nó sửa. Rồi bây giờ mình sẽ vào đánh một con boss để cho các bạn biết vào đánh boss thì phải làm gì. Rồi, việc đầu tiên của các bạn là lấy sao cho đủ thanh năng lượng của Kyle thôi. Thanh năng lượng của các bạn nó sẽ tăng đam cho cái chiêu 4 của các bạn, và bạn phải có đủ thanh năng lượng các bạn mới có thể xài được chiêu 4. Thành ra bạn cứ lấy nhiều năng lượng nhất có thể. Thì năng lượng của các bạn có thể thu thập được qua cách sử dụng chiêu 1 và đánh trúng một cái gì đó, giống như đánh trúng con quái hay đánh trúng con boss đi, thì nó sẽ tăng năng lượng cho các bạn. Và các bạn dùng chiêu 2 thì các bạn đỡ đạn, nó sẽ cũng tăng năng lượng cho các bạn nếu mà bạn đỡ đạn bằng chiêu 2. Cái đó là hai cách chính để lấy năng lượng cho Kyle. Rồi sau khi các bạn thấy đã có đủ năng lượng rồi thì các bạn đi ra chỗ nào đó an toàn chút xíu để mà lấy cái stack của Kyle, lấy cái stack của Mental Focus.
thì các bạn bắt đầu xả đạn, đứng ở trong chỗ an toàn các bạn bắt đầu xả đạn để chích bạc. Rồi đứng trong chỗ an toàn các bạn bắt đầu xả đạn. Chừng nào các bạn thấy đủ 150 rồi thì các bạn bấm chiêu 4 thôi. Rồi bây giờ đủ 150 rồi mình bắt đầu bấm chiêu 4 và bay vào con boss. Và vậy là xong rồi đó. Nói chung là cái build này cũng khá là đơn giản, tại vì nó chỉ chủ yếu là stack mấy cái shield của Kyle lên cao nhất có thể thôi. Thì với lại cái bug này là chắc chắn Nexon sẽ sửa trong vài ngày nữa, bởi vì mình phải quay gấp cho các bạn. Làm gấp cho các bạn. Rồi nếu các bạn thấy video này hữu ích thì cho mình xin một like và một nút đăng ký nhé. Ok, vậy là hết rồi đó.